ra mình nướng bát ngô này mình ăn đã, rồi mình sẽ đi ra chợ sẽ tiếp tục công việc của mình. Bây giờ mình cũng chỉ cần cuộc sống bấy nhiêu nay là cũng đủ rồi. Mình cũng chẳng cần lo lắng và quan tâm tới ai nữa. Bởi vì mình có lo lắng cho mọi người, nhưng mọi người có tôn trọng mình đâu. Kể ra mình ở đây một mình với ngôi nhà này cũng rất là rộng. Khi nào mình có tiền mình sẽ tu sửa lại ngôi nhà này cho nó đẹp hơn. Biết chín chưa nhỉ? Thôi, mình cứ đúc hết chỗ lửa này, rất là ngô cũng sẽ chín thôi. Mình có nên tới nhà anh Sung để xin lỗi mọi người không nhỉ? Nhưng nếu mình tới đó mà anh Sung không bỏ qua cho mình, có khi anh Sung còn đi báo cảnh sát để bắt mình luôn. Mà thôi, mình không nghĩ đến chuyện đó nữa. Bây giờ mình cứ lo cho cuộc sống hiện tại của mình thôi. Ngô của mình chắc cũng chín rồi, mình sẽ mang vào trong để mình ăn. Đúng quá. Ngô này ngon và ngọt quá. Ngon lắm. Vừa nóng vừa ngon nữa. Từ bây giờ trở đi, mình cứ duy trì công việc của mình thôi. Mình sẽ không làm phiền tới ai và quan tâm tới ai nhiều nữa.
Mà một công việc nhà như vậy, từ trước tới giờ mình lại không nghĩ ra. Mình cứ phải đi thu hoạch và đi nhặt phế liệu cho vất vả. Bây giờ mình đã biết công việc này rồi thì mình cứ duy trì làm. Hôm qua mình đi ra chợ mình xin tiền. Mình mặc quần áo đẹp, hình như là họ không cho mình tiền nhiều. Bây giờ mình phải nghĩ một cách nào đó để khiến cho họ thương hại mình và họ cho mình tiền nhiều hơn. Mình thấy chiếc nón và chiếc cùi của mình như vậy cũng được rồi. Bây giờ mình chỉ cần cải trang thêm trang phục của mình nữa thôi là họ cũng sẽ cho mình nhiều tiền hơn. Mình ăn xong bát ngô này, mình nghỉ ngơi một lát rồi mình sẽ ra chợ để tiếp tục công việc của mình. Đi nào đâu? Có đường bốc vừa rồi. Đi nào? Tao đi xe đâu? Có đường gì đây? Đây vào. Đâu đường cơ? Lớn lại tiền đi. Đây, sạch, cá sạch. Chị mà gái ơi. Ngon thế. Mà tập à? Ôi quả nhung dâu bóng ngon hơn. Ôi dồi ôi, có hai. Tập đấy hết không? Thoải mái rồi bà nhé. Nó bốc lốt bà. Để lốt lên 6 giờ lớn. Một cân tư chị ạ. Bao tiền em ơi? 14.000 ạ. Chị gửi tiền. Vâng.
Vợ chồng duyên đi đâu mà lại khóa cổng như này nhỉ? Có khi mình cũng phải sắm cái điện thoại để có lúc mình gọi cho các con thì mới biết là các con nằm ở đâu. Mình đến lần nào mình cũng đứng ở ngoài, cứ không biết là các con đi đâu, cứ đứng chờ mãi thôi. Thôi mình cũng ra chỗ mát này để nghỉ một lát để chờ các con tí xem nó có về không. Nếu nó không về thì mình cũng đi về thôi. Hôm qua mình cũng rất là nặng nề với con Duyên. Vậy là hôm nay mình cũng đến nhà con Duyên để nói chuyện cho vợ chồng Duyên hiểu. Tại vì là ông cứ muốn đòi vào trong này để muốn làm nhà, muốn phiền hà với các con. Mình không muốn như thế. Mình muốn để cho đón ông nó về ngoài ấy, không để phiền đến các con. Ông ấy á là ông ấy đưa Long về, cho nên cháu trai mình mới nói như vậy thôi, chứ nó cũng rất là thương, nó không có làm ý gì đâu. À đây, Sung đây rồi. Sung về rồi à con? Vâng. Mẹ tới đây lâu chưa ạ? Mẹ cũng tới được một lúc rồi con ạ. Vậy à? Thế thôi con mời mẹ vào trong nhà. Con cũng đi mua chút thức ăn về nấu ăn thôi ạ. Thế mẹ đi trước đi ạ. Mẹ vào trong nhà đi ạ. Mẹ vào trong nhà đi ạ. Mình cất một chút thức ăn đi đã. Mẹ uống nước đi ạ. Sung này, Duyên hôm nay đi đâu con? Vợ con đi thu hoạch từ sáng sớm rồi mẹ. Hôm nay con cũng có chút việc, con phải ra chỗ trung tâm giới thiệu việc làm. Rồi con sẽ tiện qua chợ, con vừa mua thức ăn về đây thì gặp mẹ đấy ạ. Duyên chịu khó nhỉ con nhỉ? Vâng, cô ấy vẫn chịu khó từ trước tới giờ mà. Hôm qua Duyên đưa bố con về ngoài đấy thì cũng gặp mẹ. Thế bố thì muốn hỏi tiền mẹ để mà làm nhà trong này. Thế mẹ hôm qua mẹ cũng hơi quá lời nói với Duyên. Thì có hôm nay mẹ vào đây để mẹ muốn nói lại với các con. Mẹ hơi lỡ lời. Mẹ không có ý đó đâu, nhưng mà lúc đấy mẹ được bố con thì mẹ cũng nói thế. Thì các con bỏ quá đó, mà con về con nói chuyện với Duyên truyền đạt như vậy nhé. Vâng mẹ, hôm qua thì lúc Duyên về cũng nói chuyện này cho con biết. Con cũng cảm thấy rất buồn và con lại có cái suy nghĩ khác về mẹ đấy ạ. Hôm qua mẹ cũng nói hơi lặng lời với Duyên. Vậy về hôm nay mẹ mới lại vào đây để mẹ nói với lại các con để cho con thông cảm cho mẹ, đừng chấp trách gì này nói của mẹ con nhé. Vâng mẹ, mẹ không phải suy nghĩ quá nhiều đâu ạ. Và chồng con sẽ thông cảm về chuyện này ạ. Thì bố con đâu rồi mẹ? Mẹ có để cho bố con vào trong này chung sống cùng với cả vợ chồng con không ạ? Hay là mẹ giữ bố con ở ngoài đó chung sống cùng với cả mẹ ạ? Con ạ, mẹ cũng quyết định rồi, để bố ở ngoài đấy ở với mẹ, để vợ chồng lúc nương tựa, lúc ốm lúc đau, để dựa nhau con ạ. Vâng ạ. Bố con nói với mẹ rằng con nghỉ việc ở công ty rồi phải không con?
Vâng mẹ, con cũng mới nghỉ ít ngày nay rồi ạ. Thực ra thì công việc của con cũng ở đây cũng rất là đều đặn, nhưng mà do thời gian vừa rồi thì Long cũng hay tới đây làm phiền gia đình con, khiến con lại phải nghỉ để lo công việc trong gia đình. Mẹ, vâng. Nên là con nghỉ nhiều quá, công ty cũng đã cắt con nghỉ việc, nên bây giờ tạm thời con vẫn chưa có việc làm, và con cũng chỉ tập trung vào thời gian để đi học tiếng, để sắp tới để con đi xuất khẩu lao động. Thế con cố gắng nhé. Vâng. Con đi xuất khẩu lao động ra nước ngoài thì có hết nhiều tiền không con? Cũng hết nhiều đấy mẹ. Thôi, theo mẹ thì nghĩ như này, con nên ở nhà làm quanh đây thôi. Còn con cái nhỏ, vợ con ở nhà một thân một mình nó vất thì con xin làm quanh ở đây thôi con ạ. Vâng mẹ, nếu mẹ nói như vậy thì con cũng nên phải suy nghĩ lại ạ. Tạm thời thì con chưa tìm được việc làm, nên là con mới có định hướng là đi học tiếng để mà đi xuất khẩu lao động thôi ạ. Nếu mà con mà tìm được công việc làm ổn định rồi thì chắc chắn là con sẽ làm ở đây để mà gần vợ con, để còn tiện chăm sóc gia đình nữa. Nếu con biết suy nghĩ như thế là tốt con ạ. Vâng ạ. Mà thôi mẹ, cũng lâu rồi mẹ mới về đây chơi cùng với cả vợ chồng con. Bây giờ thì con cũng xuống bếp để mà nấu ăn, để lát nữa đợi Duyên về nữa rồi mẹ con mình cùng nhau ăn cơm. Vậy, thế cũng được. Thế để mẹ xuống phụ bếp cùng với con đi. Vâng, thế cũng được mẹ. Mình chắc chắn là bà ấy cũng chỉ có tới trang trại của Duyên thôi. Không biết là giờ này vợ chồng mình xung có nhà không nhỉ? Thôi mình cứ đi vào đó xem là bà có tới đây không. Ông tới đây à? Bà cũng ở đây à? Vâng, tôi vào chỗ con Duyên đây. Tôi cũng đang đi tìm bà đây. Mà tại sao bà đến đây mà không nói cho tôi biết? Thế ông đến đây ông tìm tôi để làm gì? Sao không ở với lại cháu cha tôi mà ông lại còn đi tìm tôi? Thế bà đang cầm giỏ đi đâu đây? Mà vợ chồng xung có nhà không? Tôi cầm giỏ đi hay rau. Duyên đi thu hoạch rồi, còn Sung ở trong nhà ông ạ. Vậy à? Vâng. Bố ơi. Sung à? Vâng, bố tới đây ạ. Đi Sung ạ. Hôm qua thì mẹ con cũng đã hiểu lầm mà đã nặng lời với Duyên rồi. Thì bố tới đây thì cũng mong con và Duyên cũng thông cảm cho mẹ con. Vâng bố ạ. Chuyện này lúc sáng thì mẹ con cũng đã nói cho con biết rồi. Thôi mọi chuyện tất cả cũng đều diễn ra hiểu lầm thôi, cũng không có gì to tát đâu ạ. Thôi con mời bố vào trong nhà đi ạ. Ông vào nhà uống nước nhé, tôi hay rau. Lần này bố quay trở lại đây thì bố có ở với cả vợ chồng con không ạ? Bố vẫn quyết định là về đây ở với vợ chồng nhà con mà. Vâng, như vậy thì con cũng cảm thấy yên tâm rồi. Nhưng mà còn ý kiến của mẹ con thì sao ạ? Mẹ con cũng không đồng ý đâu. Vẫn muốn là giữ bố ở cùng với bà ấy ở nhà cháu của bà. Vậy à bố? Thế thì lát nữa con sẽ nói chuyện này lại với cả mẹ con, rồi hỏi xem ý kiến của mẹ con như thế nào. Nhưng mà bố cũng không đồng ý ở nhà cháu của bà ấy đâu. Vâng. Nhưng mà bố có thể nói cho con biết lý do tại sao bố không muốn ở cùng với mẹ không ạ? Lúc ban đầu thì bố về đấy ở cùng với mẹ con thì cũng không sao cả. Nhưng mà một thời gian ở đó thì cháu trai của mẹ con ấy, cũng có những lời nói và có ý là không muốn cho bố ở đó. Nên là bố quyết định là không ở đây nữa. Thế ra chuyện là như vậy.
bố cũng đã quyết định về đây cùng với cả vợ chồng con. Vợ chồng con cũng cảm thấy rất là vui, và vợ chồng con sẽ tiện chăm sóc bố hơn. Vợ chồng con thì đi làm thì cũng có bố ở nhà để chăm sóc trang trại, nhưng mà mẹ con lại không đồng ý. Như vậy thì lại khiến cho vợ chồng con rất khó xử bố ạ. Nhưng mà thôi, lát nữa thì Duyên về đây, vợ chồng con cũng hỏi lại mẹ con xem là để mà thống nhất là mẹ con có đồng ý để cho bố ở đây hay không. Vâng ạ. Bố đâu đấy ạ? Đấy, mẹ con cũng hái rau về đây rồi đấy. Mẹ ơi, mẹ để con cầm rau vào bếp cho. Mẹ cứ ngồi uống nước với cả bố con đi. Thế con cất cho mẹ nhé. Vâng. Nãy thì tôi cũng đã nói chuyện với Sung rồi, tôi cũng đã quyết định là về đây ở cùng với vợ chồng nhà các con để mà tôi trông nom trang trại cho các con. Ông nói thế là không được đâu. Tôi quyết định ông phải về với tôi, không ở đây được đâu. Tôi đã nói với bà rồi, tôi không đồng ý về đấy ở cùng với bà, ở nhà cháu trai bà đâu. Ông ạ, cháu trai nó không có ý đồ gì đâu, thì ông cứ về ở với tôi. Vì là cháu trai bà đã nói với tôi những câu nó có ý là không muốn để cho tôi về đấy ở đâu. Ông ạ, thì ông đưa ông Long về, cho nên là cháu tôi nó chỉ nói thế thôi, chứ nó không có ý gì đâu ông ạ. Thôi mẹ ơi, theo con như này, bây giờ thì bố con cũng có ý kiến là bố con về đây để chung sống cùng với cả vợ chồng con, thì con cũng cảm thấy rất biết ơn về điều này. Mẹ cứ để cho bố con về đây ở với con đi ạ. Không con ạ, thôi cứ để bố về ở với mẹ. Mẹ nói thì con cũng phải thông cảm cho mẹ nhé. Thì mẹ sẽ đón bố con về ngoài đấy ở với mẹ, để sau này 2 tuổi già bố mẹ chăm sóc nhau con ạ. Vâng, nhưng mà lúc nãy con cũng nghe bố con nói rằng là cháu trai của mẹ cũng không muốn bố con ở đó, nên là mẹ cứ để cho bố con về đây ở cùng với cả vợ chồng con. Không được đâu con ạ. Mẹ muốn để đón bố về, để sau này 2 tuổi già bố mẹ chăm sóc lẫn nhau. Mẹ ơi, con cũng có ý kiến thế này. Bây giờ thì bố con cũng muốn về đây ở cùng với cả vợ chồng con ấy. Hay là mẹ cũng chuyển về đây ở cùng với cả vợ chồng con, để có cả bố và mẹ cũng được mà. Không được đâu con ạ. Mẹ muốn bố về ngoài đấy, và bây giờ mẹ vẫn đang ở ngoài đấy cùng với cháu của mẹ. Bây giờ mẹ mà vào như thế này thì cháu mẹ nó lại ý nghĩ theo một ý nghĩ khác con ạ. Vâng, nếu mà mẹ nói như vậy thì con cũng cảm thấy rất khó xử. Thế bố ơi, mẹ con cũng đã nói như vậy rồi thì quyết định của bố thế nào ạ? Bố cũng đã nói chuyện với con rồi, là bố không về đó ở đâu, mà bố quyết định ở đây cùng với các con đấy. Nếu mà một bên là bố cũng quyết định ở cùng với vợ chồng con, mà mẹ con lại không đồng ý, này vợ chồng con cảm thấy rất là khó xử đấy bố ạ. Nên là con cũng rất mong là bố mẹ sẽ có một sự thống nhất ạ. Tôi đã nói với ông rất nhiều lần rồi, nếu như ông không ở với tôi thì tôi sẽ làm đơn ly dị ông đấy. Tôi không ở với ông đâu. Mẹ ơi, con mong mẹ đừng nói như vậy à. Bây giờ bố con cũng đã quyết định về đây ở cùng với cả vợ chồng con, và con cũng có lời là muốn mẹ về đây ở cùng với cả vợ chồng con rồi, thì mẹ cứ hãy suy nghĩ lại. Không, mẹ sẽ không vào đây, mà bố con quyết định như thế thì mẹ sẽ làm đơn ly hôn con ạ. Mẹ không ở với bố đâu. Xung ạ, mẹ không ở đây ăn cơm với cái con đâu, thì mẹ quyết định là bây giờ đi về. Còn tôi nói với ông rồi, ông phải về ở với tôi. Nếu như ông không về, tôi sẽ làm đơn ly hôn, tôi cắt đứt tình nghĩa vợ chồng với ông đấy. Còn Sung ạ, Sung hết sức thông cảm cho mẹ nhé. Thôi mẹ đi về đây. Mẹ cứ ở đây đã. Thôi mẹ đi về. Còn đấy, ông cứ ở đấy nhá. Ông không nghe tôi là tôi sẽ làm đơn ly hôn. Ông đừng trách tôi một điều gì. Bà cứ về đi. Tại sao mẹ con lại cứ nặng lời với bố như vậy? Mẹ con nói như vậy để mà cố gây sức ép, bắt buộc bố phải về ở cùng với mẹ con, ở nhà cháu trai của mẹ con thôi. Vâng bố ạ, thôi chuyện gì cứ hãy bình tĩnh giải quyết bố ạ. Chắc không vấn đề gì đâu. Con tôi hỏi ông một lần cuối, thế ông có đi về ở với tôi không?
Nếu không về là tôi sẽ làm đơn bỏ ông đấy. Tôi không vào đâu, bà để đồ tôi đi. Không, quyết định ông phải về với tôi. Thôi mẹ ạ, bố mẹ cứ bình tĩnh đi ạ. Sung ạ, Sung hết sức thông cảm cho mẹ nhá. Mẹ quyết định bố phải về ở với mẹ để vợ chồng cùng chung sống với nhau. Đi, ông đi cùng với tôi đi. Tôi không vào đâu. Ông Bà không cứ về, để đồ ông lại về. giả với tôi đi. Ông về, không phải về với tôi. Tôi đã bảo tôi không về đâu. Thôi, tôi nói với ông nhá, lần này lần cuối nhá. Nếu ông không về, tôi sẽ làm đơn ly dị, tôi bỏ ông. Tiền của tài sản trong gia đình nhà mình á, ông không có quyền được sử dụng gì nữa đâu. Mất hết, không còn gì nữa. Còn Sung sẽ hết sức thông cảm cho mẹ nhá. Mẹ về đây. Vâng mẹ. Thôi bố ạ, bây giờ mẹ con cũng đã nói như vậy rồi. Thì con cũng mong bố mẹ hãy bàn bạc lại và thống nhất lại đi ạ. Chứ bây giờ mẹ con cũng không đồng ý cho bố ở đây. Mà bây giờ bố lại tới đây ở thì lại khiến cho vợ chồng con cảm thấy rất khó xử ạ. Bây giờ thì mẹ con cũng đã nói như vậy rồi. Thì bố cứ về ở với cả mẹ con một thời gian đi. Khi nào bố mẹ bàn bạc thống nhất lại với nhau rồi bố chuyển tới đây ở cùng với cả vợ chồng con cũng chưa muộn đâu. Thôi đâu. Đi, thế mẹ về con nhé. Vâng ạ. Bố về con. Con chào bố Đi mẹ không? ạ. Bố đi làm về à? Vâng ạ. Bố mẹ tới đây từ khi nào vậy ạ? Bố cũng mới tới đây mà. Còn mẹ tới từ sáng còn ạ. Vậy bố mẹ lại đang định đi đâu thế? Bố mẹ cứ ở đây chơi với vợ chồng con đi. Bố cũng rất muốn ở đây cùng với vợ chồng cho con, nhưng mà mẹ con quyết định là đón bố về thì nhà cháu của mẹ con thì mà ở. Thế ý kiến của bố như thế nào ạ? Con cũng muốn xong mỗi quyết định của bố và mẹ cũng đều có sự đồng thuận và thống nhất, chứ đừng to tiếng với nhau ạ. Duyên ạ, con đi làm, con không có nhà, nãy mẹ cũng kể chuyện với Sung rồi. Thì mẹ cũng bảo là quyết định bố về ngoài đấy ở với mẹ. Thì vợ chồng con hết sức thông cảm cho mẹ nhé. Để đón bố về để sau này bố mẹ còn nương tựa vào nhau con ạ. Vâng, nếu như ý kiến của mẹ vẫn quyết định như vậy thì vợ chồng con cũng không dám giữ bố lại đâu ạ. Còn nếu bố mẹ về đó có thời gian thì cứ về đây chơi và thăm với vợ chồng và các con của con ạ. Thế cũng được. Thôi mẹ ạ, bây giờ thì Duyên cũng vừa đi thu hoạch về đến đây thì trong mấy khi là gia đình nhà mình cũng đông đủ, nên là bố mẹ cứ ở đây ăn cơm cùng với cả vợ chồng cùng con cho vui ạ. Không được đâu con ạ. Thôi bố mẹ về để cho nó kịp chuyến xe con ạ. Xin phép các con mẹ cũng về đây. Vâng ạ. Thôi ta đi thôi ông. Mà Duyên cũng vừa đi thu hoạch về thì con cũng nghỉ ngơi đi. Bố về đây. Vâng, bố mẹ về cẩn thận ạ. Ông mãi lên, đi nhanh nhanh cái chân lên. Đây, ba lô ông đây, ông đeo đây. Này, ông về thế ông lựa lời mà ăn nói với cháu của tôi nhá. Ông đừng nghĩ cái suy nghĩ cái xấu về cháu của tôi ông nhé. Lựa mà nói. Thế sao từ nãy đến giờ tôi nói chuyện ông không nói chuyện gì với tôi đấy? Mà ông về đấy á, ông mà lựa mà ăn nói với cháu tôi nhá, mà giữ thể diện cho tôi nha ông nhá. Mình biết ngay mà, hôm nay mình mặc quần áo đẹp nhưng cũng không xin được nhiều tiền. Tôi đang một mình với ông. Thế ngay tôi lại gặp thằng Long đây. Con chào bố mẹ đang đi đâu à? Tôi đã nói với cậu rồi. Từ nay không gọi tôi là mẹ nữa cơ mà. Tôi không mẹ con gì với cậu nhá. Mà tại sao cậu sức tài vai rộng mà cậu không đi làm đi ăn gì? Mà cậu đi xin, thế này cậu có ngại với người ta không? Cháu làm việc gì là việc của cháu. Sao cô cũng phải nói cháu làm gì nhỉ? Tôi đã nói rồi. Tôi đã không ưa cậu. Mà tại sao tôi đến đâu á, tôi cũng cứ gặp cậu như thế này. Nếu như là cậu ám tôi là sao nhỉ? Cô đừng có nói như vậy. Cô cũng có tội rồi.
cô nói thì cô cũng phải tôn trọng cháu nữa à. Cháu đi ăn xin, cháu có xin của cô đâu à. Mà tôi có tiền á, tôi không cho cậu đâu. Cậu như thế này, cậu đi xin tiền như thế này mà ảnh hưởng đến tất mọi người, ảnh hưởng đến cả ông á, ông thấy chưa? Bây giờ ông nhìn thấy con dai ông thấy tốt chưa? Mà Long nó đi làm việc như vậy thì có liên quan tới bà đâu. Xấu nó chứ không xấu gì riêng bà cả. Mà bây giờ bà có tốt thì bà đi nuôi nó đi. À, tôi nghĩ ông là chồng tôi mới nói ông nhá. Nếu ông không phải là chồng tôi không nói. Mà đấy, nếu mà ông cảm thấy ông nghĩ tốt cho nó, ông đi ở với nó đi. Tôi không quan tâm đến ông nữa đâu. Nếu cô đã nói như vậy thì để bố cháu về ở cùng với cháu ạ. Nếu mà cháu đã nói thế, đi ông ơi. Đây, bố con dắt nhau về mở nhé. Đi dắt nhau về mở, đi đi. Tôi không cần thiết. Ông đi đi. Thôi, bố về ở với con đi ạ. Không được đâu con. Bố đang có chuyện gì à? Thôi để bố về ở cùng với mẹ con đi. Thế ông bảo ông đi với con ông, đấy con ông đi xin khối tiền, ông về mở với con ông đi. Đấy xin đấy, đi với con đi, đi. Nhưng mà tại sao bà không để cho tôi ở cùng với vợ chồng Sung mà bà cứ đuổi tôi về ở với Long nói thế nào? Đây, vì con dai ông Long con này, sức tài vai rộng này, nó xin khối tiền này thì ông về bảo nó nuôi, đi nó nuôi đi, về bố con nuôi nhau, đấy, đi. Đi thôi bố. Thôi con thông cảm cho bố. Bố không về ở được với con đâu. Mà cái việc này thì con cũng đừng nên làm nữa. Con cố gắng là tìm đến một công việc nó phù hợp với con. Chứ đừng làm cái việc này nữa, không thì bố thấy nó không hay đâu. Vâng ạ. Bố nói như vậy thì con đi ạ. Con về nhé. Không biết bố và mẹ đang có chuyện gì xảy ra. Ông có bước nhanh lên không? Để báo. Bố nói như vậy cũng đúng. Khi nào mình tìm được công việc ổn định thì mình sẽ không làm công việc đi ăn xin này nữa. Mình sẽ bỏ công việc này. Ông đi nhanh cái chân lên. Mà tôi đã nói với ông rồi, tôi rất thương vợ chồng con Duyên. Lúc này nó đang gặp khó khăn. Mà tôi nói á, nếu các ông không hiểu ý tôi, để ông thông cảm cho vợ chồng nó. Ông cứ ở đấy à? Bà nói như vậy thôi, chứ bây giờ tôi về đấy là tôi cũng không muốn về. Cháu bà nó cũng thích tôi đâu. Không phải thế đâu ông ạ. Cháu tôi nó rất thương vợ chồng mình. Chỉ vì ông đưa thằng Long về cho nên là nó nói vậy thế thôi ông ạ. Ăn đi nhá. Anh Sông ơi, rửa tay xong ra để ăn cơm. Ăn cơm. Vườn rau nhà mình cũng tốt thì anh cũng hái một ít rau này để làm dưa. Ăn cũng rất là ngọt đấy em ạ. Vâng ạ. Anh ăn thêm miếng trứng này đi. Em cũng ăn đi. Vâng. Bây giờ mẹ cũng đã quyết định để cho bố về đó ở cùng với cả mẹ rồi. Nên là vợ chồng mình có khi cũng không làm nhà nữa em ạ. Vâng, anh nghĩ như vậy là cũng đúng ạ. Em nghĩ rằng cứ để bố ở cùng với mẹ thì mọi chuyện cũng sẽ yên ổn thôi. Chứ mẹ không muốn bố về đây ở thì bố mẹ sẽ lúc nào cũng to tiếng và cãi vã nhau. Như vậy sẽ không hay đâu anh ạ. Nhưng mà anh thấy bố có vẻ là không thích về đó ở cùng với cả mẹ thì phải. Thì mọi chuyện em cũng đã được nghe bố nói rồi.
Em cũng hiểu về cái sự khó xử của bố. Nhưng thôi, mình cũng phải theo cả ý của mẹ nữa anh ạ. Ừ. Rau cải làm dưa ăn ngon quá anh ạ. Anh thấy ở vườn mình cũng dầu rau nó cũng tốt rồi, nên là anh cũng cắt một ít để mà làm dưa mình ăn dần. Mình làm dưa hết lượt này mình lại làm tiếp anh nhá. Ừ. Em ăn mình trứng đi. Vâng. Anh Sung này, thế việc học tiếng Hàn của anh tới đâu rồi ạ? Hiện tại thì anh vẫn chưa học được gì cả. Hôm nay anh có ra trung tâm giới thiệu việc làm ấy, nhưng mà họ vẫn đang xếp lớp nên là họ vẫn chưa dạy được đâu. Vâng. Chắc còn phải mất ít ngày nữa. Em nghĩ rằng tiếng Hàn khó như vậy thì anh cũng phải chịu khó học thì mới có thể hiểu và học nói được tiếng của họ anh ạ. Ừ. Hôm nay em đi thu hoạch gì vậy? Hôm nay em đi thu hoạch quả cà pháo xanh anh ạ. Cũng may là ra chợ bán cũng được giá và nhanh hết. À. Em ăn thêm trứng nữa đi. Vâng, thôi anh cứ kệ em, anh ăn nhiều vào. Ừ.